Bạn có tin rằng hành tinh song sinh của trái đất, sao Kim, thực chất lại là một địa ngục đúng nghĩa? Đừng để vẻ ngoài rực rỡ của nó trên bầu trời đêm đánh lừa bạn. Đằng sau lớp mây dày đặc ấy là một thế giới sông nóng, siêu áp suất, nơi mưa axit có thể ăn mòn kim loại và con người sẽ bị nghiền nát chỉ trong vài giây. Trong video này, chúng ta sẽ vén màn những sự thật kinh hoàng nhất về bầu khí quyển chết chóc của sao Kim, hành tinh tưởng chừng quen thuộc nhưng lại đáng sợ hơn bất kỳ cơn ác mộng nào. Khi bạn ngước nhìn bầu trời đêm và bắt gặp một điểm sáng rực rỡ gần như không nhấp nháy, rất có thể đó là sao Kim. Hành tinh này từ lâu đã khiến con người say mê bởi ánh sáng quyến rũ của nó, thậm chí còn được đặt tên theo nữ thần tình yêu và sắc đẹp trong thần thoại La Mã. Nhưng ẩn sau vẻ đẹp ấy là một sự thật đáng sợ, sao Kim không phải là thiên đường, mà là một địa ngục bị lãng quên, nơi mà mọi định nghĩa về sự sống đều bị nghiền nát bởi sức mạnh tự nhiên khủng khiếp. Trong nhiều thế kỷ, các nhà thiên văn chỉ có thể quan sát lớp mây dày đặc bao phủ sao Kim bằng kính thiên văn, và từ đó xuất hiện nhiều giả thuyết lạc quan về một hành tinh giống trái đất, thậm chí có thể có rừng rậm hay đại dương phía dưới lớp mây đó. Tuy nhiên, sự thật được phơi bày nhờ các sứ mệnh không gian đầu tiên đã nhanh chóng bóc trần lớp vỏ ngụy trang của hành tinh này, để lộ một thế giới khắc nghiệt đến mức không tưởng. Bầu khí quyển của sao Kim dày đặc đến mức ánh sáng mặt trời gần như không thể xuyên qua. Lớp mây vàng cam luôn xoáy mạnh quanh hành tinh này không phải là hơi nước như trên trái đất, mà là hỗn hợp của khí sulfur dioxide và những giọt axit sulfuric, một loại axit có thể ăn mòn hầu hết kim loại. Nhiệt độ bề mặt của sao Kim lên đến 867 độ F, tương đương khoảng 464 độ C, đủ để làm tan chảy trì và thiêu rụi bất kỳ thiết bị nào chạm tới. Đây là kết quả trực tiếp của một hiệu ứng nhà kính mất kiểm soát. Trong đó khí carbon dioxide chiếm tới 96% bầu khí quyển đã giữ nhiệt lại quá mức, biến toàn bộ hành tinh thành một cái lò thiêu khổng lồ. Nếu đặt một người ở bề mặt sao Kim mà không có thiết bị bảo vệ, họ sẽ bị nghiền nát bởi áp suất khí quyển cao gấp 92 lần so với trái đất, tương đương với việc đứng dưới 900 mét nước biển. Và ngay cả khi áp suất ấy không giết chết bạn trong tích tắc, nhiệt độ và axit trong không khí sẽ đảm bảo không còn gì để lại. Sự tương phản này khiến sao Kim trở thành một biểu tượng sống động cho sự đánh lừa thị giác trong thiên văn học, một thế giới từng bị mơ mộng hóa, nhưng giờ đây là minh chứng rõ ràng cho sự tàn khốc mà tự nhiên có thể tạo ra. Không chỉ là một bài học khoa học, sao Kim còn là lời cảnh tỉnh, một hành tinh từng có điều kiện giống trái đất, nhưng đã đi chệch khỏi quỹ đạo cân bằng khí hậu và trở thành nơi mà sự sống không thể tồn tại. Trong khi con người vẫn tiếp tục mơ về việc chạm đến các vì sao, thì sự thật về sao Kim lại nhắc nhở chúng ta rằng không phải nơi nào lấp lánh cũng là thiên đường. Khi bắt đầu nghiên cứu sâu hơn về sao Kim, các nhà khoa học đã phát hiện ra một trong những bầu khí quyển đáng sợ nhất trong toàn bộ hệ mặt trời. Nếu như bề mặt của nó là một biển lửa thiêu đốt, thì bầu không khí phía trên chẳng khác gì một lớp áo giáp tử thần, với thành phần và cấu trúc đủ sức hủy diệt bất kỳ sinh vật hay thiết bị nào xâm nhập. Thành phần chủ yếu trong bầu khí quyển sao Kim là carbon dioxide, loại khí vốn có mặt cả trên trái đất, nhưng ở nồng độ cực cao trên sao Kim, nó đã trở thành kẻ sát nhân thầm lặng. Với hơn 96% khí quyển là CO2, sao Kim chính là ví dụ điển hình của hiệu ứng nhà kính mất kiểm soát, một hiện tượng mà ở đó khí nhà kính giữ nhiệt quá mức, khiến nhiệt độ tăng lên không ngừng cho đến khi bề mặt hành tinh đạt đến trạng thái nung chảy vĩnh viễn. Hiệu ứng nhà kính tự nhiên vốn dĩ là điều cần thiết để duy trì sự sống như trên trái đất, nhưng trên sao Kim, hiện tượng này đã vượt ngoài tầm kiểm soát. Nguyên nhân có thể bắt nguồn từ một quá khứ từng ẩm ướt và có nước lòng, nhưng khi nước dần bốc hơi do mặt trời ngày càng nóng lên, hơi nước cũng là một khí nhà kính, lại tiếp tục giữ nhiệt, tạo ra vòng lặp phản hồi tích cực, khiến hành tinh ngày càng nóng. Lớp khí CO2 dày đặc sau đó hình thành như một chiếc chăn không lối thoát, giữ toàn bộ năng lượng nhiệt lại gần bề mặt và đốt cháy mọi thứ dưới đó. Ngoài ra, áp suất khí quyển trên sao Kim cũng là một yếu tố chết người. Với áp suất gấp 92 lần trái đất, một phi hành gia nếu đặt chân xuống bề mặt mà không có phương tiện bảo vệ đặc biệt sẽ bị nghiền nát như một lon nước rỗng dưới bánh xe tải. Áp suất này tương đương với việc lặn sâu xuống gần 1 cây số dưới lòng đại dương. Nhưng chưa dừng lại ở đó, lớp mây dày đặc bao quanh hành tinh lại được cấu tạo bởi các hạt axit sulfuric, một chất ăn mòn cực mạnh. Dù những đám mây axit này không thực sự mưa xuống bề mặt vì nhiệt độ quá cao khiến giọt axit bay hơi trước khi chạm đất, nhưng chỉ riêng sự hiện diện của nó trong không khí cũng đủ làm tan chảy bề mặt các tàu vũ trụ kim loại chỉ trong thời gian ngắn. Một điểm đặc biệt khác là sự xoay vòng của khí quyển sao Kim. Trong khi bản thân hành tinh quay rất chậm, một ngày trên sao Kim tương đương 243 ngày trái đất, thì bầu khí quyển lại quay cực nhanh, với tốc độ lên đến 360 km/h. Hiện tượng này tạo ra những dòng xoáy khổng lồ, liên tục di chuyển axit và nhiệt độ khắp hành tinh, có phần duy trì điều kiện khắc nghiệt ổn định. Sao Kim không chỉ là một hành tinh độc hại, nó là một hệ sinh thái chết chóc khép kín,
vận hành như một chiếc lò phản ứng tự nhiên được khóa kín từ hàng triệu năm. Dù bị bao phủ bởi lớp mây dày đặc suốt hàng thế kỷ, các sứ mệnh không gian đã giúp nhân loại lần đầu tiên nhìn thấy bề mặt thực sự của sao Kim, và khung cảnh đó chẳng khác gì một cơn ác mộng bằng đá nóng chảy. Nhiều radar xuyên mây, tàu vũ trụ Magellan của NASA đã vẽ nên bản đồ chi tiết của bề mặt sao Kim vào đầu những năm 1990, và những gì nó tiết lộ khiến cả giới khoa học sửng sốt. Đây là một thế giới ngập tràn núi lửa, đồng bằng ba dàn, cao nguyên sụp đổ và hàng ngàn cấu trúc địa chất kỳ dị mà trái đất chưa từng có. Trên thực tế, hơn 80% bề mặt sao Kim được tạo thành từ những dòng dung nham ba dàn khổng lồ phủ lên nhau qua hàng trăm triệu năm. Không giống như trái đất, sao Kim không có kiến tạo màng rõ rệt, nhưng hoạt động núi lửa lại vô cùng mạnh mẽ. Các bằng chứng radar cho thấy hành tinh này có thể vẫn đang hoạt động địa chất, với những khu vực nóng bất thường và dấu hiệu của những dòng dung nham còn khá trẻ. Điều này có nghĩa là bên dưới lớp vỏ bị nung đỏ kia, một trái tim vẫn đang đập âm vỉ, tiềm ẩn những vụ phun trào đủ sức thay đổi toàn bộ khí hậu của hành tinh nếu xảy ra đột ngột. Sự khô cằn và nóng bỏng của sao Kim hiện tại khiến nhiều người khó tin rằng nơi đây từng có thể có nước. Thế nhưng, các nghiên cứu cho thấy trong quá khứ xa xôi, sao Kim có thể đã sở hữu đại dương nông trải dài khắp hành tinh. Nếu đúng như vậy, nó từng là một nơi có khí hậu ôn hòa, một trái đất thứ hai tiềm năng. Tuy nhiên, ánh sáng mặt trời dần mạnh hơn theo thời gian đã làm bốc hơi nước trên bề mặt. Khi hơi nước tăng lên trong khí quyển, nó đẩy mạnh hiệu ứng nhà kính, khiến nhiệt độ tăng nhanh, nước bốc hơi thêm nữa, và cứ như vậy, một vòng lặp hủy diệt được kích hoạt. Cuối cùng, toàn bộ đại dương bốc hơi vào không gian, để lại một hành tinh khô cằn và nóng bỏng không còn sự sống. Những hình ảnh thu được từ tàu Venera của Liên Xô, thiết bị đầu tiên từng hạ cánh xuống sao Kim, cho thấy một bề mặt lởm chởm, bị bao phủ bởi đá tảng và bụi, với màu vàng cam mờ ảo. Tuy nhiên, thiết bị chỉ hoạt động được trong vài chục phút trước khi bị hư hại hoàn toàn bởi áp suất và nhiệt độ. Điều đó cho thấy, việc tiếp cận trực tiếp bề mặt sao Kim vẫn là một thách thức cực lớn đối với công nghệ hiện nay. Ngay cả những con tàu được bọc kim loại chịu nhiệt cũng bị thiêu rụi trong thời gian ngắn, và mọi nỗ lực kéo dài hiện vẫn chỉ nằm trong giai đoạn thử nghiệm. Sao Kim là lời nhắc nhở rằng cái đẹp không phải lúc nào cũng đồng nghĩa về an toàn. Dưới lớp mây quyến rũ là một thế giới hoang tàn, một địa ngục nóng chảy không khoan nhượng, nơi thời tiết và địa chất cùng hợp sức tạo ra một môi trường mà sự sống chỉ có thể tồn tại trong tưởng tượng. Đó không chỉ là một câu chuyện khoa học, mà còn là lời cảnh báo về tương lai có thể xảy ra với bất kỳ hành tinh nào đánh mất cân bằng tự nhiên. Sao Kim, hành tinh từng được mệnh danh là người chị em song sinh của trái đất, hóa ra lại là một thế giới đối lập hoàn toàn, nóng bỏng, độc hại và không thể sống nổi. Với nhiệt độ đủ để nung chảy kim loại, áp suất có thể nghiền nát mọi thiết bị, và một bầu khí quyển ngập tràn axit, nơi đây trở thành minh chứng sống động cho sức mạnh tàn khốc của tự nhiên. Nhưng đằng sau sự khắc nghiệt đó, sao Kim vẫn ẩn giấu những bí ẩn lớn. Liệu nó từng có đại dương? Có sự sống nguyên thủy nào từng tồn tại? Và quan trọng hơn, điều gì đã khiến một hành tinh tiềm năng lại rơi vào diệt vong như thế? Những câu hỏi ấy không chỉ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về vũ trụ, mà còn soi chiếu chính tương lai của trái đất. Vì vậy, hành trình khám phá sao Kim không chỉ là cuộc truy tìm sự thật trong không gian, mà còn là lời nhắc nhở, đừng bao giờ xem nhẹ tác động của biến đổi khí hậu. Nếu bạn thấy hành tinh này vừa đáng sợ vừa cuốn hút, hãy nhấn đăng ký để tiếp tục cùng chúng tôi vén màn những bí ẩn khác ngoài vũ trụ. Cuộc hành trình chỉ mới bắt đầu.